Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng xóa bức vẽ của con trai, bức hình của cậu bé 6 tuổi trở thành chủ đề nóng trên internet. Thế giới được trẻ em vẽ nên bằng cọ vẽ thật thuần khiết và tươi đẹp, nhưng dưới con mắt soi xét của internet, nó lại trở thành một trò chơi trinh thám. Việc Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng xóa một bức tranh không chỉ đơn thuần là xóa một bức tranh mà còn là tiếng kêu thầm lặng đòi bảo vệ quyền riêng tư. Khi công nghệ biến câu hỏi có thể làm được không thành hiện thực, thì câu hỏi có nên làm không lại càng trở nên quan trọng hơn. Vào ngày 15 tháng 1 năm 2026, Triệu Lệ Dĩnh đăng tải một bức ảnh lên mạng xã hội. Bức ảnh là một bản đồ quy hoạch đô thị do trẻ con vẽ tay, thể hiện rõ ràng các con đường đan xen, những ngôi nhà ngăn nắp và thậm chí cả chi tiết đường dây cáp của cầu Lư Phụ ở Thượng Hải. Dòng chữ đi kèm chỉ gồm một biểu tượng trái tim. Chỉ trong vài giờ, bài đăng đã đứng đầu bảng xếp hạng xu hướng, gây ra hàng chục nghìn cuộc thảo luận, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã nhanh chóng xóa nó trước khi tranh cãi leo thang. Cư dân mạng đã chụp ảnh màn hình nhanh hơn cả tốc độ xóa của cô, và phần bình luận nhanh chóng chia thành hai phe, một phe trầm trồ trước trí tưởng tượng không gian và kỹ năng quan sát của một đứa trẻ 7 tuổi, và phe còn lại đặt câu hỏi liệu cô có đang quảng bá cho bộ phim mới, thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, hay không. Thậm chí một số người còn cố gắng suy đoán địa chỉ nhà của cô từ phông nền của bức vẽ. Đầu năm 2026, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ một video về bức tranh của con trai mình trên mạng xã hội. Bức tranh vẽ một địa danh nổi tiếng của Thượng Hải, cầu Lư Phụ, với đèn đường và những ngôi nhà được sắp xếp theo một bố cục so le đẹp mắt. Cậu bé Xiang Xiang, 6 tuổi, đã dùng cách phát âm tiếng Nhật ngây thơ của mình để đánh dấu vị trí của trường học và công viên, thậm chí còn vẽ cả tuyến đường hợp lý từ nhà đến trường. Video chỉ dài vài giây, nhưng ngay khi dư luận đang xôn xao, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra một quyết định xóa video ngay lập tức. Việc xóa video này không chỉ tạo nên chủ đề được bàn tán sôi nổi mà còn cho thấy sự nhạy bén của một người mẹ về việc xâm phạm quyền riêng tư. Vụ tranh cãi bất ngờ xoay quanh việc đăng tải ảnh con của họ, giống như một hòn đá ném xuống mặt hồ tĩnh lặng, đã hé lộ dưới những gợn sóng đó sự hiểu biết cốt lõi về việc nuôi dạy con cái mà Phâng Sao Phâng và Triệu Lệ Dĩnh đã duy trì trong suốt 5 năm kể từ khi ly hôn. Sự quyết đoán trong việc xóa bài đăng phản ánh lập trường kiên định của cô vào năm 2025 khi cô bị chụp ảnh lén lút đưa con trai đến một buổi biểu diễn dành cho trẻ em. Vào thời điểm đó, cô đã trực tiếp đưa ra tuyên bố thông qua công ty quản lý của mình, cầu xin giới truyền thông ngừng phát tán hình ảnh trẻ vị thành niên và bảo vệ quyền riêng tư của con mình. Bản năng bảo vệ này không phải là ngẫu nhiên mà là điềm báo trước cho tuyên bố ly hôn ngắn gọn của họ vào ngày 23 tháng 4 năm 2021. Tuyên bố chỉ sử dụng 24 ký tự để giải thích rằng họ đã chọn quay lại làm bạn do bận rộn công việc và thời gian dành cho nhau hạn chế, nhưng dành khá nhiều không gian để nhấn mạnh rằng họ sẽ tiếp tục chia sẻ trách nhiệm làm cha, mẹ. 5 năm sau, lời hứa này không chỉ là những lời nói suông mà đã phát triển thành một hệ thống hợp tác hiệu quả đáng ngạc nhiên. Tác phẩm nghệ thuật của cậu bé gây kinh ngạc bởi nó vượt xa những bức vẽ nguệch ngoạc thông thường của trẻ em cùng tuổi. Các chuyên gia giáo dục nghệ thuật phân tích rằng bức tranh không chỉ thể hiện kỹ năng vẽ mà còn cho thấy sự hiểu biết về cấu trúc không gian đô thị, các đường nét và tỷ lệ của các tòa nhà thể hiện khả năng quan sát vượt trội. Điều khiến cư dân mạng xúc động hơn nữa là một chi tiết khác không được lan truyền rộng rãi. Một người qua đường ở Thượng Hải đã chụp lại cảnh Phâng Sao Phâng đang đi dạo với con trai. Một rào chắn đường phản quang bị đổ xuống đất và cậu bé Xiang Xiang 7 tuổi chạy đến và cố gắng dựng thẳng lại cột nhựa cao gần bằng cậu bé. Phâng Sao Phâng đứng cách đó 2 bước, không giúp đỡ cũng không giục giã con, chỉ lặng lẽ chờ con trai hoàn thành việc đó trước khi nắm tay con và rời đi. Khoảnh khắc này được ghi lại một cách tình cờ, không trở thành xu hướng trên mạng nhưng lại âm thầm lan truyền trong cộng đồng các bậc phụ huynh. Theo cư dân mạng, một số anti-fan đã cố gắng suy luận địa chỉ nhà của Triệu Lệ Dĩnh dựa trên các chi tiết trong một bức vẽ của trẻ em. Bản đồ quy hoạch thành phố của một đứa trẻ được phóng đại trên internet đã trở thành chất liệu cho một trò chơi trinh thám. Phân tích chuyên sâu về vụ việc, làm thế nào mà một bức tranh lại trở thành vật liệu điều tra. Nét vẽ của một đứa trẻ rất thuần khiết. Trong tranh của Xiang Xiang, cầu Lư Phụ chỉ là một cột mốc, những vạch kẻ đường đơn giản là cách thể hiện sự kết nối, và công viên cùng trường học chỉ là những thành phần tự nhiên trong cách cậu bé cảm nhận thế giới. Đây đơn giản chỉ là một ghi chép hoàn toàn bình thường về tuổi thơ của cậu. Nhưng một khi bức tranh lọt vào tầm mắt công chúng, chuỗi diễn giải logic đã thay đổi một cách tinh tế. Một số cư dân mạng bắt đầu sử dụng phương pháp kính lúp, suy luận vị trí của người quan sát từ độ chính xác của đường viền và góc độ của cây cầu, đối chiếu vị trí địa lý bằng cách kết hợp hướng của các đường chấm chấm với sơ đồ mạng lưới đường phố đô thị của Thượng Hải. Việc ghép nối thông tin này đã biến một bức graffiti thành một bản đồ tọa độ tiềm năng. Từ việc trân trọng sự ngây thơ của trẻ con đến việc khởi động một trò chơi thám tử, ranh giới giữa sự tò mò của công chúng và việc xâm phạm quyền riêng tư đã bị âm thầm vượt qua. Trong khu vực mờ ảo này, bản năng giải mã này không phải là điều xa lạ với các gia đình người nổi tiếng.
Trước khi Triệu Lệ Dĩnh đăng tải rồi nhanh chóng xóa bức tranh, con trai cô đã nhiều lần bị chụp ảnh mà không được sự cho phép. Vào ngày 18 tháng 11 năm 2025, Triệu Lệ Dĩnh đưa con trai 6 tuổi đến một buổi biểu diễn dành cho trẻ em ở Bắc Kinh, nơi các phóng viên chen lấn giành chỗ ngồi và bí mật quay phim họ ở cự ly gần. Vài giờ sau, công ty quản lý của cô đã đưa ra một tuyên bố cầu xin các phóng viên truyền thông không chĩa máy quay vào trẻ vị thành niên. Một tuyên bố tương tự đã được đưa ra vào ngày 19 tháng 9. Hai lời kêu gọi công khai này trong vòng chưa đầy 3 tháng cho thấy sự bất lực khi con cái họ liên tục bị nhắm mục tiêu và chụp ảnh trong những chuyến đi chơi riêng tư. Ý thức trách nhiệm sâu sắc và sự quan tâm đến cộng đồng này không thể được vun đắp trong một sớm một chiều. Phân sau Phân và Triệu Lệ Dĩnh dùng chung một lịch điện tử trên điện thoại, được đánh dấu tỉ mỉ tất cả các ngày quan trọng của con họ, ngày tiêm chủng, các cuộc họp phụ huynh giáo viên ở trường, các hoạt động ngoại khóa và nhắc nhở về việc điều trị fluoride răng định kỳ. Họ cũng có một nhóm trò chuyện dành riêng cho việc nuôi dạy con cái, chỉ có 2 người và một trợ lý cá nhân mà việc giao tiếp hàng ngày xoay quanh sự phát triển của con họ. Vào mùa đông năm 2025, khi con trai họ đột nhiên bị sốt cao 39 độ C, chuỗi phản ứng khẩn cấp đã được kích hoạt vào đêm khuya. Phân sau Phân ngay lập tức đưa con đến bệnh viện nhi ở Thượng Hải, quỳ xuống buộc dây giày lỏng lẻo của con trai trong quá trình đăng ký và thậm chí còn vẽ một con khủng long ở mặt sau của hồ sơ bệnh án để đánh lạc hướng con. Triệu Lệ Dĩnh nhận được tin khi đang quay phim và đến bệnh viện nửa giờ sau đó với cuốn sách tranh yêu thích của con trai. Trong lúc khám bệnh, cô ngồi trên một chiếc ghế dài trong hành lang, an ủi con trai đang khóc vì lấy máu bằng một câu chuyện. Trước khi đơn thuốc được kê xong, bà ấy đã đặt vé máy bay sớm nhất trở lại Thượng Hải vào ngày hôm sau để đảm bảo quá trình chuyển tiếp sang giai đoạn điều trị tiếp theo diễn ra suôn sẻ. Với tư cách là một người mẹ, việc Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ tác phẩm nghệ thuật của con mình là một cách thể hiện tình mẫu tử giản dị và là cách để kỷ niệm sự trưởng thành của con. Trong video, cô nói, việc đồng hành cùng sự trưởng thành của con cái không nên bị can thiệp. Điều này phù hợp với ý định ban đầu của cô khi chia sẻ tác phẩm. Tuy nhiên, khi việc chia sẻ này bị soi xét kỹ lưỡng trên mạng Internet, nó lại trở thành một vấn đề phức tạp. Một số cư dân mạng đã đặt câu hỏi về điều này, cho rằng việc Triệu Lệ Dĩnh kêu gọi giảm bớt sự chú ý vào con cái trong khi đồng thời lại biến chúng thành tâm điểm trong các bài đăng của mình dường như mâu thuẫn. Lời chỉ trích này phản ánh tình thế tiến thoái lưỡng nan, rào cản vô hình mà các gia đình, người nổi tiếng phải đối mặt liên quan đến quyền riêng tư. Một mặt, họ khao khát ghi lại và chia sẻ những khoảnh khắc trưởng thành của con cái như những bậc cha mẹ bình thường. Mặt khác, một khi chi tiết về sự phát triển của con cái được đưa ra trước công chúng, những tương tác gia đình bình thường dễ bị hiểu sai, thậm chí gây ra rủi ro về an toàn. Triệu Lệ Dĩnh không phải là trường hợp cá biệt. Một liên minh bí mật giữa các con của người nổi tiếng đã hình thành trong giới giải trí. Hai cô con gái sinh đôi của Hiếu Na và Trương Khiết, Tiêu Tiểu và Kiêu Tiểu chỉ xuất hiện trước công chúng từ phía sau trong suốt 8 năm kể từ khi chào đời năm 2018 với nguyên tắc chỉ lộ lưng, không bao giờ lộ mặt trên mạng xã hội. Những bà mẹ nổi tiếng như Dương Mịch và Hồng Lâm cũng có cách tiếp cận tương tự, từ chối tiết lộ khuôn mặt con cái, chỉ chia sẻ những hình ảnh thoáng qua về lưng hoặc cuộc sống thường nhật. Trần Côn thậm chí còn kiên quyết không tiết lộ mẹ ruột của con trai mình trong suốt 23 năm, chỉ thừa nhận mối quan hệ huyết thống. Chiến lược bảo vệ quyền riêng tư của Trương Khiết và Hiếu Na là một ví dụ điển hình về cách tiếp cận được nâng cấp. Vào tháng 2 năm 2026, sau khi hai con gái sinh đôi của họ bị paparazzi theo dõi trong giờ học, Trương Khiết đã chuyển tiếp các điều khoản cốt lõi của luật bảo vệ trẻ em và quy định về bảo vệ thông tin cá nhân của trẻ em trên mạng trong vòng 3 giờ, nêu rõ rằng những người bí mật chụp ảnh hoặc tiết lộ thông tin cá nhân của trẻ em sẽ phải chịu trách nhiệm tương ứng. Sự chuyển đổi từ việc kêu gọi cảm xúc sang các biện pháp pháp lý này thể hiện lập trường mạnh mẽ của gia đình nổi tiếng trong việc bảo vệ quyền riêng tư. Suy ngẫm về hệ sinh thái Internet, cuộc khủng hoảng ranh giới trong kỷ nguyên, ai cũng là thám tử. Trong thời đại Internet nơi ai cũng là thám tử, sự tò mò của công chúng về gia đình người nổi tiếng là bản năng tự nhiên của con người. Tuy nhiên, được thúc đẩy bởi các thuật toán đề xuất và nền kinh tế lưu lượng truy cập, sự tò mò này có thể dễ dàng leo thang thành sự bóc lột có hệ thống. Một bức ảnh duy nhất về con của người nổi tiếng có thể thu về hàng chục nghìn nhân dân tệ trên thị trường chợ đen, hình thành một chuỗi ngành công nghiệp đen từ những người nội bộ của các hãng hàng không tiết lộ lịch trình cho đến các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp. Đằng sau, sự thôi thúc giải mã của cư dân mạng là sự pha trộn giữa tính tò mò, mong muốn tham gia và khao khát thể hiện quan điểm cá nhân của họ về người nổi tiếng. Tuy nhiên, làm thế nào để thu hẹp khoảng cách giữa thảo luận và vi phạm là một câu hỏi đáng suy ngẫm. Khi khả năng công nghệ biến câu hỏi có thể làm được không thành hiện thực, thì câu hỏi có nên làm không lại trở thành một vấn đề đạo đức quan trọng hơn. Ranh giới pháp lý thực sự rất rõ ràng. Theo điều 72 của Luật Bảo vệ trẻ em và các điều khoản về quyền riêng tư của Bộ Luật Dân sự, con cái của người nổi tiếng
với tư cách là những cá nhân độc lập được hưởng đầy đủ các quyền riêng tư. Luật pháp nghiêm cấm mọi tổ chức hoặc cá nhân tiết lộ thông tin nhận dạng của trẻ vị thành niên. Ngay cả khi việc quay phim diễn ra ở nơi công cộng, nếu liên quan đến các hoạt động hoặc thông tin riêng tư thì vẫn cấu thành hành vi xâm phạm kép quyền hình ảnh và quyền riêng tư. Luật sư Lee Châu tại Văn phòng luật Lee Chân Thượng Hải từng chỉ ra rằng việc bảo vệ quyền riêng tư không thay đổi do địa điểm, con cái của người nổi tiếng không tương đương với người của công chúng, và phạm vi bảo vệ pháp lý đối với quyền riêng tư của họ không bị giảm bớt bởi địa vị của cha mẹ họ. Tuy nhiên, vấn đề thực tiễn nằm ở khoảng cách giữa luật pháp và đạo đức. Tốc độ lan truyền nội dung trên các nền tảng vượt xa thời gian cần thiết để các biện pháp bảo vệ quyền riêng tư phản ứng, và việc phát tán thứ cấp do lưu lượng truy cập thường làm trầm trọng thêm phản ứng dây chuyền của việc khai thác thông tin cá nhân. Thảo luận thêm, khi sự riêng tư trở thành một thứ xa xỉ, làm thế nào để chúng ta xây dựng lại ý thức về ranh giới? Trước tình hình này, những người nổi tiếng liên tục điều chỉnh chiến lược tự bảo vệ mình. Chia sẻ thông tin kỹ thuật đã trở thành lựa chọn phổ biến. Hoàng bội cố tình làm mờ khuôn mặt con gái trong video bữa tối gia đình. Jay Chou và Hannah Quinlivan luôn cho con trai Romeo đeo kính râm hoặc chỉ để lộ một phần khuôn mặt khi xuất hiện trước công chúng, vừa thỏa mãn sự tò mò của công chúng vừa bảo vệ được diện mạo của cậu bé. Việc Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng xóa video là một cách trực tiếp để giảm thiểu rủi ro. Trong tình huống này, về mặt tâm lý, các gia đình người nổi tiếng cũng cần chấp nhận sự không thể tránh khỏi việc từ bỏ một phần quyền riêng tư, đồng thời thiết lập một bức tường lửa cho thông tin gia đình. Lâm Chí Anh, vì con trai cả Kimi hướng nội đã kiên quyết không để lộ mặt con cho đến khi cậu tròn 16 tuổi, tôn trọng quyền lựa chọn tương lai của con. Hiếu Na cũng thẳng thắn tuyên bố rằng việc đăng ảnh chụp từ phía sau của con là để tôn trọng quyền lựa chọn tương lai của con. Đối với người tham gia trực tuyến, việc thiết lập ý thức trách nhiệm là vô cùng quan trọng. Câu hỏi chuyển từ chúng ta có thể làm được không sang chúng ta có nên làm không? Khả năng kỹ thuật không đồng nghĩa với quyền đạo đức. Tôn trọng quyền riêng tư gia đình nên là sự đồng thuận cơ bản trong văn minh trực tuyến. Một số tương tác tích cực đã xuất hiện. Người hâm mộ của Sienna đã khởi xướng hashtag thăng KEPTSECAMEAAWAYFAOMCSILDIEN thăng, nhấn mạnh rằng trẻ em không phải là chìa khóa để thu hút người dùng trực tuyến. Sau vụ việc của Triệu Lệ Dĩnh, một số cư dân mạng cũng đã tự suy ngẫm về hành động bấm chuột để phóng to hình ảnh của chính mình. Từ cả góc độ thể chế và công nghệ, đều có những giải pháp tiềm năng. Ở cấp độ lập pháp, cần tăng cường hơn nữa các biện pháp bảo vệ đặc biệt đối với quyền riêng tư của trẻ vị thành niên, đặc biệt là con cái của người nổi tiếng. Vào ngày 26 tháng 1 năm 2026, một quy định mới về bảo vệ thông tin trực tuyến của trẻ vị thành niên đã có hiệu lực. Quy định này phân loại thông tin trực tuyến có thể ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất và tinh thần của trẻ vị thành niên thành 4 loại, bao gồm thông tin sử dụng hình ảnh trẻ vị thành niên một cách không phù hợp. Các nền tảng cũng có thể nghiên cứu phát triển các chức năng như nhắc nhở và cảnh báo về đánh giá rủi ro quyền riêng tư đối với việc phát hành nội dung gia đình, tạo ra một vùng đệm cho các gia đình người nổi tiếng. Điều gì còn lại sau khi những hình vẽ graffiti biến mất? Việc Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng xóa bài đăng của mình là một ví dụ thu nhỏ phản ánh nỗi lo lắng lan rộng về việc bảo vệ quyền riêng tư trong thời đại kỹ thuật số. Trong cuộc xung đột dai dẳng giữa lợi ích công cộng và quyền riêng tư, quyền trẻ em phải là ranh giới bất khả xâm phạm. Nghiên cứu tâm lý học khẳng định rằng việc thường xuyên tiếp xúc với máy ảnh có thể làm suy giảm cảm giác an toàn và kỹ năng xã hội của trẻ, đặc biệt là trẻ từ 3 tháng 6 tuổi. Một nghiên cứu của Đại học Sư phạm Bắc Kinh cho thấy trẻ em tiếp xúc với công chúng quá sớm có tỷ lệ lo âu và trầm cảm cao gấp 3 lần so với những trẻ khác. Thế giới hội họa của trẻ em nên được giữ gìn sự trong sáng khi chúng dùng cọ vẽ để khắc họa những cây cầu, trường học và công viên trong tâm hồn mình. Đó chính là sự hiểu biết nhân ái nhất của chúng về thế giới. Lòng tốt và sự kiềm chế trong không gian mạng có thể bắt đầu từ mỗi hành động, không đặt câu hỏi, và mỗi nỗ lực có ý thức để giữ khoảng cách với không gian riêng tư của người khác. Khi niềm vui giản dị của một đứa trẻ cần được bảo vệ bằng hành động xóa ngay lập tức của người mẹ, có lẽ tất cả chúng ta nên dừng lại và tự xem xét bản thân mình khi ẩn mình sau màn hình. Liệu chúng ta có vô tình trở thành một phần của chiếc kính lúc đó không?